15, no 22,5 pound, tổng cộng là 21 đồng. Không biết turkey tiếng Việt Nam gọi là gì không? Gà. Con gà lôi. Bự lắm á. Con gà bự không? Nó bự không? 10 kg á. Mật ong, honey, Làm từ mấy con ong. nguyên con gà bự á, bự quá. Đây là cái cổ của nó nào, bỏ vô trong bụng á. Đây là hành tây, nâu hành tím chứ, củ hành tím nè, xong một củ hành tây bỏ vô, nhét vô trong bụng. Nhét cho khớp vô. Đủ. Ghê quá vậy. Cái đầu bỏ đây. Khóm. Bỏ cái giờ xong cái lớp dưới cái lớp này làm. Heo muối á. Nó bong bóng luôn rồi phải là. Mình xanh xanh này mình luộc xong rồi mình tưới lại nước lạnh cho nó xanh. Rồi mình để lên nó xanh. Ăn miếng nữa. I think that's it. Oh. Yeah. Oh. Đây. Tỏi. Chấm vô đây. Bị xong chưa? xương
ăn cà lôi nữa. Thịt nó không có khô, nó không có mềm, nó không có khô. Nó tầm bỏ nguyên trái khóm vô á, nó chua chua ngọt ngọt. Nước này là khóm, gia vị nêm nếm hôm qua, nướng trong vòng 8 tiếng đồng hồ, gục luôn. Năm nay quá ngon, chế biến xong chan nước lên vậy nè, nó thấm vô là với hành tím, nguyên củ hành trong này nè, củ hành đó Khóm đóng ra. củ gỏi nè, chút nữa mình ăn củ tỏi ngon nè, ăn củ tỏi này thử ngon không? Củ hành tây, chan nước lên lại cho nó có thịt. Thơm quá, thơm nức nở luôn. Nó có miệng củ tỏi này nữa nè. Đây. Rồi cái này có đem qua cho hàng xóm đấy. Họ không có ăn cò ho. Đợi giờ uống thử coi. Ngon.